của khoai, đang đắp bầu sầu riêng mà dưới gốc lại có cái hang lạ. Đào thử lên thì chuyện gì xảy ra? Cá lóc, cá trê nằm kín bên trong luôn. Hôm nay theo chân miệt vườn Tây Nam, bạn sẽ thấy một ngày làm vườn mà vừa trồng cây, vừa bắt cá, đúng chất miền Tây luôn. Trước khi bắt đầu công việc đắp bầu sầu riêng, người nông dân ở ấp Thới Hưng, xã Giai Xuân, huyện Phong Điền, Cần Thơ luôn có một bước chuẩn bị không thể thiếu, đó là phá cỏ, dọn sạch khu vực quanh gốc cây. Đây là công đoạn tưởng chừng đơn giản, nhưng lại đóng vai trò rất quan trọng trong việc giúp cây phát triển khỏe mạnh. Từ sáng sớm, khi sương còn đọng trên lá, người nông dân đã mang theo chiếc máy cắt cỏ hoặc cây dao quen thuộc, bắt đầu dọn dẹp từng gốc sầu riêng. Cỏ mọc dày quanh gốc nếu không được xử lý sẽ cạnh tranh dinh dưỡng với cây, đồng thời giữ ẩm quá mức, dễ gây nấm bệnh cho rễ. Tiếng máy cắt cỏ vang lên đều đều, từng đám cỏ được hạ xuống, để lộ phần đất trống quanh gốc cây. Những chỗ sát gốc, người nông dân phải làm thủ công, nhẹ tay phát từng nhát để tránh làm trầy vỏ cây. Công việc này đòi hỏi sự cẩn thận và kinh nghiệm, bởi chỉ cần sơ ý cũng có thể ảnh hưởng đến sự sinh trưởng của cây. Sau khi phá cỏ xong, mặt đất quanh gốc trở nên thông thoáng, sạch sẽ. Đây cũng là lúc người nông dân dễ dàng quan sát tình trạng đất, độ ẩm và bộ rễ phía trên. Nếu thấy đất bị nén chặt hoặc có dấu hiệu úng nước, họ sẽ điều chỉnh ngay trong quá trình đắp bầu sau đó. Tiếp theo là công đoạn lấy đất dưới mương, một đặc trưng rất riêng của vườn miền Tây. Người nông dân dùng xẻng xúc từng thùng đất phù sa dưới mương. Loại đất này mềm, mịn và giàu dinh dưỡng, rất thích hợp để bồi thêm cho gốc sầu riêng. Từng thùng đất được chuyền lên bờ, đặt cạnh gốc cây, chuẩn bị cho bước đắp bầu. Chính trong quá trình xúc đất dưới mương và đào quanh gốc này, những tình huống bất ngờ thường xảy ra, và cũng từ đây, câu chuyện thú vị về việc phát hiện hang cá lóc, cá trê bắt đầu xuất hiện, làm cho một ngày lao động bình thường trở nên đầy ắp niềm vui và tiếng cười của người nông dân miền Tây. Giữa vùng đất trù phú của ấp Thới Hưng, xã Giai Xuân, huyện Phong Điền, Cần Thơ, nơi những vườn cây trái xanh mướt quanh năm và được xem như thủ phủ của trái cây miền Tây, kênh miệt vườn Tây Nam, hôm nay sẽ đưa bạn theo chân người nông dân trong một ngày lao động rất đổi bình dị, nhưng lại chứa đựng những điều thú vị bất ngờ. Đó là công việc đắp bầu sầu riêng, một kỹ thuật quen thuộc, xen lẫn với khoảnh khắc đầy hứng khởi khi bất ngờ phát hiện hang cá lóc, cá trê ngay trong chính khu vườn của mình. Buổi sáng miền Tây bắt đầu bằng ánh nắng nhẹ len qua từng tán lá. Không khí mát lành, thoang thoảng mùi đất ẩm sau đêm. Người nông dân bước ra vườn với chiếc cuốc, cái xẻng quen thuộc, bắt đầu công việc đắp bầu cho từng gốc sầu riêng. Với họ, mỗi gốc cây không chỉ là cây trồng, mà còn là tài sản, là hy vọng cho mùa vụ bội thu sau này. Đắp bầu sầu riêng là công đoạn quan trọng giúp cây giữ ẩm, tăng độ tơi xốp cho đất và tạo điều kiện để bộ rễ phát triển mạnh. Người nông dân thường lấy đất dưới mương, loại đất giàu phù sa, trộn cùng phân hữu cơ đạ ủ hoai, rồi nhẹ nhàng vung lên quanh gốc. Từng lớp đất được đắp lên cẩn thận, không quá cao cũng không quá chặt, vừa đủ để bảo vệ rễ mà vẫn đảm bảo độ thông thoáng. Công việc cứ thế diễn ra đều đặn. Tiếng cuốc chạm đất, tiếng lá xào xạc trong gió, tạo nên một nhịp điệu rất riêng của cuộc sống miệt vườn. Mồ hôi bắt đầu lấm tấm trên trán, nhưng người nông dân vẫn kiên nhẫn, tỉ mỉ với từng gốc cây, cho đến khi, trong lúc đang đào đất gần một gốc sầu riêng sát mé mương, chiếc cuốc bất ngờ chạm phải một khoảng đất mềm lạ thường. Đất sụt xuống nhẹ, để lộ ra một lỗ hang ẩm ướt. Chỉ cần nhìn qua, người nông dân đã nhận ra ngay, đây chính là hang cá đồng. Rất có thể là cá lóc hoặc cá trê đang trú ẩn bên trong. Không khí làm việc bỗng trở nên sôi động hơn. Từ việc đắp bầu, người nông dân nhanh chóng chuyển sang một công việc phụ. Đây thú vị, đào hang bắt cá. Chiếc cuốc lúc này được sử dụng khéo léo hơn. Từng lớp đất được moi ra nhẹ nhàng để không làm sập hang quá nhanh, tránh để cá có cơ hội thoát ra ngoài. Bùn đất được gạt sang một bên, nước bắt đầu rỉ ra nhiều hơn, và rồi, chỉ trong tích tắc, một con cá lóc to bất ngờ quẩy mạnh, làm tung cả bùn nước. Bằng kinh nghiệm dày dặn, người nông dân nhanh tay chụp lấy, giữ chặt thân cá trơn tuột. Tiếng cười vang lên giữa khu vườn, một niềm vui rất đổi giản dị mà chân thật. Không dừng lại ở đó, tiếp tục đào sâu hơn vào trong hang, thêm vài con cá trê cũng được phát hiện, nằm cuộn mình trong lớp bùn mát. Từng con được bắt lên, bỏ vào giỏ, trở thành vài lộc trời bất ngờ giữa một buổi làm vườn bình thường. Sau khi đào xong hang cá,
người nông dân lại quay trở về với công việc chính. Đất dưới mương tiếp tục được xúc lên, từng thùng, rồi đắp lại quanh gốc sầu riêng. Phần đất vừa đào hang cũng được san lại gọn gàng, đảm bảo không ảnh hưởng đến sự phát triển của cây. Cứ như vậy, một ngày làm vườn ở miền Tây không chỉ có lao động mà còn đầy ắp những điều bất ngờ thú vị. Làm vườn nhưng cũng có thể bắt cá, vừa chăm cây vừa có thêm bữa ăn tươi ngon, đó chính là nét đặc trưng rất riêng của cuộc sống nơi đây. Những con cá lóc, cá trê vừa bắt được sẽ nhanh chóng trở thành món ăn đậm chất quê nhà, có thể là cá lóc nướng trui thơm lừng bên bếp lửa, hay cá trê kho tộ đậm đà ăn cùng cơm nóng, tất cả đều mang hương vị mộc mạc nhưng khó quên. Qua câu chuyện này, Lê Miệt Vườn Tây Nam muốn gửi đến bạn không chỉ là kỹ thuật đắp bầu sầu riêng, mà còn là một lát cắt chân thực về cuộc sống của người nông dân miền Tây chất phác, thật thà, gần gũi với thiên nhiên. Ở đây, con người sống hòa mình với đất, với nước, tận dụng những gì thiên nhiên ban tặng một cách giản dị nhưng đầy trân trọng. Nếu bạn yêu thích cuộc sống miền quê, yêu những điều bình dị mà chân thành, thì chắc chắn những hình ảnh này sẽ khiến bạn cảm thấy ấm lòng. Và biết đâu, một ngày nào đó, bạn cũng sẽ muốn thử trải nghiệm cảm giác vừa làm vườn, vừa bất ngờ phát hiện một hang cá ngay dưới chân mình. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng kênh Miệt Vườn Tây Nam. Chúc bạn luôn nhiều sức khỏe, bình an và thành công trên con đường mình đã chọn. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ tiếp tục khám phá những câu chuyện rất thật, rất đời từ miền sông nước thân thương này.